Được. Bây giờ nhiệt tâm luôn. Cặp gái có đẹp xinh đâu. Người yêu ơi, hãy nói anh nghe, chúng ta yêu nhau bên nhau thương nhau được bấy lâu rồi. Từ khi anh quen em, cuộc sống anh như đổi thay, có em quan tâm anh bên anh. Dù mai kia ra sao, cuộc đời dẫu bao gian lao, thì hãy hứa với anh được không? Hãy yêu anh thật lâu và bên anh suốt đời này. Cả cuộc đời chỉ mình em thôi và yêu hơn. Ok, xong theo. Bây giờ em đi tắm ok. Em đi làm đi. Hello, xin chào tất cả anh em đã quay lại với Văn Ngọc bên Vlog. Ok anh em ạ, thì hôm trước có cái video đấy là hôm đấy là vào ngày mùng 2 tháng 9. Thì hôm đấy là mình cũng ế nên là mình cũng qua bên quán trà chanh thì mình có gặp một cô bé quàng khăn đỏ đấy. Thì mình có thuê đấy, thuê bạn nữ đấy làm cho mình 2 hôm. Đấy là một hôm mùng 2 tháng 9 và một hôm là giảm trung thu anh em ạ. Thì xong cái video đấy thì buổi tối về mình mất ăn mất ngủ này. Đéo tin. Tối thì nhớ Nhung đấy, bạn ấy xinh quá nên là mình quyết định sắp tới thì mình sẽ làm nhiều clip hơn nữa về bạn Linh đấy. Thì anh em nhớ đăng ký kênh đón xem video mới nhất của mình đăng lên kênh nhá. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video và sang bên quán trà chanh đấy, tán chuyện cùng nhây đấy anh em ạ. Thì mục đích của mình sang đấy là được ôm đấy hoặc là được nắm tay. Thông minh lắm. Đấy anh em ạ, hoặc là nói chung là mục đích của mình sang đấy chủ yếu là ngắm cho đỡ nhớ anh em ạ. Đêm về của đỡ mất ngủ. Mấy hôm nay mất ngủ quá đâu. Ok, không liên than lên thuyền nữa. Thì bây giờ mình sẽ sang đấy và cù nhuây. Nói chung là cứ cù nhuây hết mức có thể. Nói chung là sẽ xàm anh em ạ. Nên anh em xem video của mình có lúc xàm thì anh em thông cảm cho mình nhá. Mình muốn xàm nó như thế anh em ạ. Ok, let's go. Ok anh em ạ. Anh em nhận ra ai đây không? Đấy, lại là Linh đấy. NANI?! Cái con mẹ mày, bố mày nhọt với mày đấy à? Em biết tại sao hôm nay anh lại sang đây không? Nếu mà hôm trước quay với em tối về anh mất ngủ. Lớn rồi, bốc phét ít thôi. Không ngủ được đâu. Chả lên được những ngày em được đuổi chờ đi chơi. Rửa cái gà không chén đâu để rửa cho. Em rửa xuống hết rồi. Còn cái ca thôi. Em chưa rửa xong em rửa cái ca. Em rửa chưa để em rửa luôn. Thôi, để em tự rửa à. Không nhờ. Ăn sáng chưa? Em chưa. Em sáng em rửa ca, em rửa ra là sáng rồi. Có cái cá rửa mãi đấy. Rửa để xong rồi. Hiểu à? Sáng sớm ra có ăn không? Đấy. Làm tình hình như thế nào? Có ai bên cùng chơi đúng không? Anh tê không gì? Tôi muốn đi chút. Thứ nhất này, một đông ra đây anh nói một đông làm gì không? Anh tê không?
ngồi đây anh. Em ngồi đây. Được anh ký. Cô Ánh ơi, mà quên mất quản đi đâu rồi á? Anh phải chủ cái quán này thì em làm thì nhiều anh lâu. Gia vị đấy. Trung khét đấy trời. Đi phải thuê chứ. Đâu nè, thứ nhất thì đi chơi một buổi tối. Buổi đấy. Thứ hai lúc đi quên anh thêm một ngày là tối ngày đấy là sẽ là một ngày một luôn. Không thể lửa cho bây giờ nhá, ăn mà đâu thì nhiều đâu bây giờ thế này đặt bút đi đấy phải được ôm này đấy, ôm này ăn tay này đấy. Con mang một khác thì nhiều mà như thế này nhá, đúng không? Ví dụ như thế này đúng không? Những người khác đấy có người yêu thế con anh với em có mang người yêu thế anh ấy Cầm tay thế này à? Nói thế người ta đi vào hai đứa như thế nào nhỉ? Nói với em thì không được. Ôi chị chưa đồng ý hết. Chị nào người ta thì yêu rồi, em không đồng ý thế thôi. Em không đồng ý em nhà rồi không? Em đồng ý cái chị bác là triệu hòa này bác. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Ôi. Anh bác là triệu hòa để tặng em luôn. Em không thích hòa. Còn đấy người yêu không hiểu sở thích nhau rõ hơn gì không đồng ý đâu. Tình yêu mới có một ngày rồi đâu ra. Thế một ngày không rõ hơn thì không Đó là em đồng ý không? Đó là em không đồng ý à? Không, em không có thích. Anh bác triệu hòa là em luôn đấy. Có người yêu đã phải ôm các kiểu. Không, em không đồng ý thế. Cái này này. Đấy là ý của người ta. Ê để nói chuyện, bây giờ diễn tập. Bây giờ em có đồng ý không? Em không. Em có đồng ý không? Em không đồng ý anh Nam ở đấy ăn vạ luôn này. Ăn Em vạ. không đồng ý, anh ăn sự vừa được. Đó là em có đồng ý không? Em không đồng ý. Em có đồng ý không? Nhà có con dao không? Không là có những hôm nào có em không? Đây. Đó là em có đồng ý không? À thì còng lưng ra nuôi đi học. Yêu với đưa cái gì? Hả? Yêu với đưa cái gì? Em không Đồng ý. Wow, đồng ý. không đồng ý. Đồng ý đi. Vậy giờ chưa biết ôm hôn ai bao giờ. Không đi chơi không có điều khoản điều phải cái cách đi. Hợp đồng với em không chấp nhận cái này phải cách đi. Không phải chơi như thế này. Phải chấp nhận bây giờ. Không chấp nhận điều khoản này. Em chỉ đồng ý đi chơi thôi. Anh không đi chơi thì đừng tay được không? Đừng ôm đúng rồi được ôm. Không được ôm. Được ôm. Được ôm là được ôm. Không được ôm. Được ôm. Được ôm. Cái này đi chơi nó chỉ đúng là buổi tối. Đi chơi buổi tối thôi. Đi chơi đi với nhau các bạn kìa rồi nó sợ lắm nó chỉ muốn cái gì thì từ hai đứa là được. Một thế người ta lại bảo mẹ anh thì bảo bắt công người ta lại bảo Người ta anh biết bắt công người khác sẽ bảo hai cái này tin nhỉ anh bảo thế nào thế cho nó tay sợ đỡ sợ lắm.
Rồi. Bây giờ diễn tập luôn. Làm tay đây nào. Học lên. Cảm giác nó đẹp chưa đâu. Đấy, Người yêu ơi, hãy nói anh nghe, anh nghe. Chúng ta yêu nhau bên nhau thương nhau được bấy lâu rồi. Từ khi anh quen em, cuộc sống anh như đổi thay. Có em quan tâm anh, bên anh. Dù mai kia ra sao, cuộc đời dẫu bao gian lao, thì hãy hứa với anh được không, được không? Hãy yêu anh thật lâu và bên anh suốt đời này. Nè, chào em. Bây giờ em đi bắt đi em. Anh đi về đây. em chào anh. Anh về đấy. Anh về. Ok mọi người ạ, sau mấy lần cũng thuyết phục, nói chung là mỗi tội là không hôn được thôi, nhưng mà có thể ôm. Ok mọi người ạ, nói chung là như thế là cũng thành công rồi. Thì nói chung là video này của mình đến đây là kết thúc. Thì sắp tới mình sẽ quay về bé Linh nhiều hơn nữa. Đấy, anh em nhớ theo dõi kênh và ủng hộ cho mình nhá. Và bây giờ bye bye, tạm biệt tất cả anh em. Bye bye.